Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát.
Đại Ca Diếp Bồ Tát. Chi năm đảnh lễ Nam Mô Xá Lợi Phật Bồ Tát. Chi năm đảnh lễ Nam Mô Mục Kiền Liên Bồ Tát. Chi năm đảnh lễ Nam Mô A Nan Đa Bồ Tát. Chi năm đảnh lễ Nam Mô Tu Bồ Đề Bồ Luật Bồ Tát. Chi năm đảnh lễ Nam Mô Âu Ba Ly Bồ Tát. Chi năm đảnh lễ Nam Mô La Hầu La Bồ Tát. Từ vô thủy đến nay muôn kiếp mà quên bản tâm, đâu biết đạo màu ba đường khổ ai xa vòng. Sâu căn lầm lạc nhân sâu bao đời nay, con nguyện làm với tội lỗi về sau. Xét soi nhân quả đuôi đầu, chúng con xin nguyện trồng sâu căn lành sám hối nghiệp của mắt lầm quá giá mà quên trăng thật. Yêu ghét rồi xấu đẹp cạnh tranh, xa đường chánh lắm mình phân chia vàng đỏ trắng xanh mê mờ. Mắt nhìn là khác gì như quá, gặp vẻ xanh duyên gia trong nhìn chưa mù mà mắt không tính chẳng hay mặt thật của mình ra sao. Gặm kẻ giàu tranh nhau nhướng mắt, thấy người nghèo muốn quất cho sống, người dân chết chóc ngoài lòng, bà con ta thấy lệ dòng không than. Nên tam bảo già lâm chùa tham, thấy tượng kinh chẳng chút đoái hoài, tại chùa lại đoái gái trai mày mê liên mắt đưa mày săn dâm. Chẳng nể sợ long thần hộ pháp, làm ngô quen cửa phận trang nghiêm, tội này vô lượng vô biên phát sinh từ cửa mắt nhìn mà ra. Nghiệp ác này phải xa địa ngục, bao kiếp dài mới được làm người, làm người lại bị mắc đuôi, nếu không sám hối hẳn thời khó xong. Nay con nguyện một lòng sám hối, biết bao điều tội lỗi xưa nay, thành tâm quỳ trước
Phật đài lại ba ngôi máu tỏa bày ăn năn. Sám hối tội của ta, thính lời ta ghét nghe chánh pháp, gốc thật quên mãi biết theo ngoài sáu đàn hình nói quái tai, mỏ chuông thu niệm tướng loài ếch kêu. Câu về bi âm vui đế gia, lời kinh tùng tiếng kệ hoài tai, lời vua nịnh lại vui vầy, những lời ngọt mật khen ai mong cầu. Nghe lời phải đá nào tin nhận, ba chén vào đôi bạn gái trai, châu đầu áp má kề tai, ba điều bốn chuyện giống dài dễ quen. Lời thầy dạy chẳng thèm nghe tai, lời bạn hiền khuyên chói cả tai, hiếu trung lệ nghĩa các ngoài, chạy theo tiếng ái vui vầy dài nhân. Lời kinh kệ chẳng màng chẳng tin, tội như vậy chưa chắc vô biên, dày đầy một khối trần duyên, hết đời đường áp phải liền đọa xa. Trả hết nghiệp rồi đi xin làm người bị điếc hai tai, dốc lòng sám hối tự nay, lại ba ngôi máu tỏa bày ăn năn. Sám hối tội của mùi, về mùi là mùi thơm trong thơ, chẳng kể gì hương tuệ sạch trong, tích phiền xa ướp láng sông, mùi hương giới định mũi không biết gì. Trước bàn phần mỗi khi nhang đổ, khói quyện quanh phẳng phất hương trầm, trộm hương phẩy khói hinh thầm, long thần ha để quý thần xem khinh. Mùi son phấn hồng nhang luyến chẳng chẳng đoái hoài cây giác hoa tâm, chợ xa rồi lại bếp gần, của ngon vẫn là chẳng cân sạch dơ. Chẳng kể chi mùi như thịt cá, dù tanh thôi dùng cả chẳng tha, đàm vàng nước mùi chảy ra, giờ tìm bấn đất lê lá say nằm. Chôn cửa phần phòng tâm chẳng kể, mùi nặng nồng hơi thở mà kinh, người xem đi trộm cởi xinh, nghe mùi ma phấn tư tình phát ra. Nào hay đó đều là nghiệp mùi, nhưng thơ này tội lỗi vô biên, giấy đây một khối trần duyên, chết rồi đường phải liền đọa xa. Trả hết nghiệp rồi đi xin tín, làm tâm người bình nghiệp khổ thay, dốc lòng sám hối từ nay, con xin quỳ trước Phật đài ăn năn. Sám hối tội của lời tham mới vì mà mình ưa tính, chẳng kể gì xấu tốt dở ngon, ném vào thứ béo thứ còm, xác xanh ai vẫn chỉ dồn nuôi thân. Gà vịnh cá chim hầm cho kế, lại thêm vô ngũ vị tối hành, kế gì mùi vị hôi tanh, miệng sao quái cậu là xanh lưỡi thèm. Nay chưa đã mai tìm măng nữa, cầm phải kỳ đến bữa đạn cháy, cầu thần
ông lấy Phật lời ấy, cố để bụng đói qua ngày cho xong. Thức ăn chay lóng lòng lạc miệng, khi phải ăn chẳng biết chẳng màng. Như người bệnh phải vương mang, ăn không ngon miệng cốt dùng qua loa. Thấy thịnh cá lòng đã quán thì cơm rau nồng mi tí vui vẻ. Gặp khi cưới cả đêm ngày, cùng là rượu thịt ma cháy tiệc tùng. Rồi sát sinh mà dùng lấy thịt, khiến trung trung tội nghiệp manh nha. Lại ba tức lưỡi như là giờ teo lâm thọc ác tà dối gian. Vô lệ với họ hàng tam bảo, mắng chửi người ráo nào mẹ cha. Dèm phá dè biểu người ta, luận bàn kiếm cố nào là khen chê. Lỗi bản thân dấu chê đây đó, khoe giàu sang nghèo có mỹ kính. Tăng ni xô đuổi chẳng gần, kẻ ăn người ở chửi in cả ngày. Giờ dèm xía như bầy thuốc độc, nịnh nốt như cung bậc phim đàn. Lấy điều sai quay điểm trang, nói không thành có quán tăng lạnh nồng. Việc như vậy trùng trùng vô kể, như hà xa chẳng thể đếm cùng. Chết xa địa ngục nâu nung, lưỡi môi cày kéo nước đồng rót vô. Qua bao ấy bao giờ mới, xanh lam người cấm điếc suốt đời. Nay con quỳ trước phân đài, lại ba ngôi báu cò bài ăn nắng. Sớm mối tội của thân, xét thân xác tình cha quyết mẹ. Phối hợp nên nhớ tế thanh hình, trăm ngày năm tán kết sinh. Chấm cho là thần thân hình của ta, từ quên mất bỏ qua thân pháp. Rồi dâm tà trộm cướp sát sanh, khiến cho ba nghiệp hoành hành. Để rồi quá bao quẩn quanh luân hồi, nghiệp sát sanh nơi người tàn ác. Chẳng lòng từ hạ xa chúng sanh, đâu hay sanh vật với mình. Vốn cùng một thế vốn sinh một nguồn, khi sát hại chẳng buồn thương tiếc. Chỉ lời mình mà giết chúng sanh, nào làm thuốc độc cho tính. Ngãi bùa trù yếm gián manh rợn người, người còn hai dễ thời thương vấn. Nào đốt rừng săn thu lắm kẻ, bầy chim bắt cá hôi hè. Niệm vừa dây nghĩ thấy nghe vui làm, mỗi hành động đều mang tội lỗi. Phải xiết năng sám hối xa lìa, cho hay trộm cắp nghiệp tà của người. Đã là nỗi tham vướng lòng tham, việc làm chẳng ngại. Móc túi rồi cậy cửa cậy rương, đến nơi chùa tháp thiên đường. Lòng tham tây của dễ thường bỏ qua. Không chỉ cấm ngông ngà châu bao, mới tạo thành tội báo nghiệp sinh. Cho dù cộng có cây kim, không cho mà lấy điều sinh nghiệp này. Mê nhan sắc tơ lòng mùa khâm, tình phấn son mặt đâm
tình quên đi hai chữ liêm trinh, chỉ vì tham dục ngục hình khổ đau. Lòng chung thủy bắt đầu với cả lén tư tình đụng chạm gái trai, nắm tay âu yếm kề vai, trèo tường quét ngạch chỉ vì nghiệp dâm. Tội lỗi ấy vô phương kề xí, địa ngục xa muôn kiếp chẳng sanh, bao đời tội báo không cùng gái đầm giường sắc cồn đồng trai ôm. Sớm mới tội cũ ý, dòng suy nghĩ quấn quanh không dừng, chăm tướng nên dính mắng tình rằng nhờ tầm kia nhớ tới dân, kết thành cái kiến giam tân chính mình, như thiếu tân tự tìm vào lửa, kiến lửa hồng thiêu quỷ sát thân. Ô mê chưa tỉnh tâm thần, đáo điên vọng tướng mê lầm mà ra, các nghiệp mây chẳng qua ba đồng, đó chính là tham dục sân si. Mô thần trước quỷ chi tham bòn vơ vét từng ly từng đồng, một lời mười phần còn tham lấy, lòng như thùng không đáy đâu ai, bao giờ rót được cho đầy rừng viên bạc kéo tề vân kéo. Dù có thấy kẻ nghèo đôi khác, cũng không cho một cất một đồng, gạo hư tiên một mặt lòng, vốn người bụng xin đừng hồng cho ai. Tôi có mần chẳng hoài giúp đỡ, một đồng một chữ đã to, tiền trăm vào túi mặc dù mà vẫn cho nát, bo bo chẳng dùng, chẳng cho ai một đồng một chữ, dâu vô tiền tích trữ đầy kho, ngày thì tinh túng đêm lo, lao tâm khổ trí vốn do nghiệp này. Do nền tảng tham sân làm gốc, lửa giận hờn cao ngất tự thiếu, trợn rồng quắt mắt to điều, làm cho quả khí tan theo lửa này. Không riêng chi người đời kẻ tục, cá tăng đi lắm lúc vẫn còn, miệng trăm kinh luận hơn thua, dần chê sư trưởng tránh hờn mẹ cha. Như cành mua có vô vấn thấy, hẳn có hồi lửa cháy tan thôi, nói ra chết vật hại người, từ bi không nghĩ xa rời đạo tâm. Mở miệng thì nói tầng nói thanh, gầm duyên thì khó tránh si, cửa không dù ở bao thì vẫn còn chấp mắng chí vì cái ta. Như cây vốn sinh ra gốc lửa, lửa lại về thiêu hủy cả cây, những điều tội lỗi trên đây đều do nóng giận nghiệp này mà ra. Bởi căn tâm đọa xa mê mồi, tấn thành tâm tôi chẳng hay, giờ lành trên dưới nào hay, giết người hại vật chặt cây tan tành. Măng hiện thân rẽ kinh đứng phận, ước nghĩa tình quên đất quên nắng, đã không suy xét xa gần, ngu si mê muội làm nhân đọa đầy.
nghiệp bao ác đã gây rất nặng, đến cuối đời nhật mạng ra đi, rơi vào địa ngục tì trải muôn án kiếp dễ như đầu thai. Khi tái sanh ngu si mê mồi, nếu không lo sao mối tiêu trừ, có mà dứt nghiệp ngu si trăm ngàn vạn kiếp như mù khó thông. Nay con nguyện một lòng sám hối, biết bao điều tội lỗi xưa nay, thành tâm quỳ trước Phật đài, lại ba ngôi báu tòa bài ăn năn. Nam mô Chứng Minh Sư Bồ Tát, Bồ Tát Nam Mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Tát. Con đã gây ra bao lầm lỗi, khi nói khi làm khi tư duy, tham lam hờn giận và ngu si. Nay con cúi đầu xin sám hối, mong lòng con cầu Phật chứng tri, bắt đầu hôm nay nguyện làm mới, nguyện sống đêm ngày trong chánh niệm, nguyện không lầm lại lỗi lầm xưa, bao nhiêu lầm lỗi cùng do tâm tình còn đâu vết lỗi lầm, mà sám hối xong rồi lòng nhẹ nhòm. Ngàn xưa mây bạn vẫn thân dông, Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Bằng nhã tâm kính quán tự tại thực hành trí tuệ, bát nhã ba la mật sáng ngời, bây giờ Bồ Tát quán soi thấy rằng năm quận ba đời đều không vượt tất cả các vòng khổ ngân. Này xa lời Phật ông, sắc nào có khác gì không, không nào khá sắc, sắc không vốn đồng. Cả thọ tưởng thức hành cũng thấy, tánh chân không ra pháp viên thành, thấy đều chẳng diệt chẳng sanh, chẳng dơ chẳng sạch chẳng tăng giảm gì. Trong chân không chẳng hề có sắc, chẳng tỏ tượng hạnh thức trong không, mắt tai mùi lưỡi thân, sắc thanh vị xúc pháp hương không còn. Không nhàn thân nên không nghĩ thân, không vô minh hoặc hết vô minh, không điều giả chết chúng sanh, và chết thực tình cũng không. Không trí tuệ cũng không chứng đắc, bởi có gì là chỗ đất đâu. Bấy lâu Bồ Tát dựa vào trí ba la mật tâm sâu thực hành, mọi chướng ngại quanh mình tan biến, mọi việc đều chẳng khiến quán kinh, xa lìa mộng tưởng đảo điên, niết bàn rốt ráo an nhiên thanh nhàn. Mang nhà hay rõ ràng trí tuệ, mà ba đời chư Phật nương vào, chứng thành quả giác tối cao, nên xem bát nhà tâm sâu đó làm. Lời thần chú sâu xa bằng
thần rất mực quang minh, chú thần cao cả anh linh, là lời thần chú thật tình cao siêu. Trừ dứt được mọi điều đau khổ, đúng như vậy muôn thuở không sai. Ngài liền tuyên nói chú này, để người trì niệm sáng bày chân tâm. Ga tê ga tê ba ra, ga tê ba ra sang, ga tê bồ đề sa, ga tê ga tê ba ra, ga tê ba ra sang, ga tê bồ đề sa, ga tê ga tê ba ra. Phật ứng thân Bồ Tát hiện vô vàng, 48 nguyện vì sanh chúng, chính loài nói đường bên giác sanh. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tín Nhân Đạo Sư Di Đà Phật. Để lòng thanh thoát
trí tuệ quang minh như nhân nguyệt, từ bi vô lượng cứu quần sanh. Con nhân tâm nguyện sống đời lành, đem thân mạng nương nhờ tam bảo. Lên men từ vượt qua biển khổ, cầm đuốc thiền ra cõi rừng mê. Văn tư tu sinh quyết hành trì, thân miệng nghĩ nói theo chánh kiên. Tỳ đứng năm ngồi trong chánh niệm, vào ra cười nói tướng đoan nghiêm. Mỗi khi tâm buồn dần lo phiền, nguyên nhiếp niệm trở về hơi thở. Mỗi bước chân đi vào tịnh độ, mỗi cái nhìn thấy được pháp thân. Khi sáu căn tiếp xúc sáu trần, đem ý thức tinh chuyên phòng hồ. Tâm khí năm xưa rồi chuyển qua, phường tâm tuệ nở trăm hoa. Niềm an vui đem khắp mọi nhà, hạt giống tốt gieo về muôn lối. Cùng tăng thân sinh nguyện ở lại, nơi cõi đời làm việc độ sanh. Giờ phút này tam bảo chứng minh, giúp chúng con viên thành đại nguyện. Sám hối là hạnh tốt lành, vô biên phương đức sẵn dành chúng sanh. Nguyện cho tất cả hàm linh, thầy đều tỏ ngộ phẩm kinh diệu quyền. Nguyện tiêu ba chướng não phiền, được nguồn trí tuệ phá xiềng vô minh. Nguyện trừ tội chướng điêu linh, hạnh lành Bồ Tát thượng tinh tấn làm. Nguyện sống cõi tình siêu phàm, hoa xem chính phẩm là hàng mẹ cha. Hoa nở thấy Phật hiện ra, vô sanh chứng ngộ bản ta tánh hiền. Nguyện đem công đức hiện tiền, hướng về khắp cả các miền gần xa. Con và cha mẹ ông bà, chúng sanh giác ngộ chán quả phàm thân. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trời giác ngộ muôn nơi sáng tỏ, bánh xe pháp vận chuyển không dừng. Cửa thiền luôn được trang nghiêm, tăng chúng sống trong hòa thuần. Nơi nơi thấm nhuần mưa pháp, người người hướng đến đạo màu. Nhà nhà hạnh phúc an khang, đất nước hòa bình hưng thịnh. Chúng con nguyện đem công đức sám hối hôm nay hồi hướng cho chư Phật tử. Tai ách được tiêu trừ oan khiên, đều dứt sạch bệnh căn tuyên giam. Gia nguyện an khang, lòng tin tam bao ngày càng sâu. Tâm từ với chúng sanh thêm tăng trường. Chúng con đồng hồi hướng cho chư hướng linh, phát tâm tình giác lìa chốn ngu minh. Khởi niệm từ bi xa lìa, nẻo ác tâm xấu tam bảo sanh về cõi Phật an vui.
nguyện. Người mất xíu tâm kẻ còn phúc lạc, năm châu an định bốn biển thanh bình, tịnh vời vô tính đều thanh phận đào. Nam mô thường trú tam bảo. Con xin nâng tựa Phật bậc phư trí viên thành, cầu tất cả chúng sanh giác ngộ lành. Con xin nương tựa Pháp nguồn tuệ giác từ bi, cầu tất cả chúng sanh hiểu đạo tỏ nguồn tâm. Con xin nương tựa tâm đoàn thể sống an vui, cầu cả chúng sanh hòa hợp thương mến nhau. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn tâm phân đạo.